Củ sạc điện thoại, rất nhiều củ sạc, dây sạc điện thoại, pin sạc dự phòng. Đây là các thiết bị cực kỳ cần thiết cho giới yêu của chúng ta cũng như là các thiết bị di động của chúng ta. Chúng ta bỏ rất nhiều tiền ra để mua các cái thiết bị này. Ví dụ như củ sạc này lên tới vài trăm ngàn, có những thiết bị lên tới cả triệu bạc. Vậy làm sao chúng ta có thể biết được rằng là chất lượng các cái thiết bị này nó có đúng như theo hãng công bố hay không? Ví dụ như củ sạc này 100W nó có đúng công suất 100W hay không? Pin sạc dự phòng này 10.000 mAh có đúng 10.000 mAh hay không? Hay kể cả những cục pin này rất nhỏ như này, các bạn có thể nhìn thấy đây. Pin này nó ghi tới 100.000 mAh. Vậy nó có đúng 100.000 mAh hay không? Làm sao chúng ta có thể biết được cái điều đó nếu như chúng ta không có một cái thiết bị gì trong tay? Và hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái thiết bị. Đây là một cái thiết bị sẽ giúp cho chúng ta làm được điều đó. Và mình cực kỳ sung sướng khi mà tìm ra được một cái thiết bị này. Một cái thiết bị nhỏ gọn như thế này thôi sẽ kiểm tra cho chúng ta tất cả các củ sạc, pin sạc dự phòng, dây cáp sạc, xem nó có đúng thông số mà nhà sản xuất đưa ra hay không. Và mình sẽ chia sẻ chi tiết cho các bạn trong video này, đảm bảo khi các bạn xem xong thì chắc chắn các bạn cũng đều mong muốn mua cho mình một thiết bị như này. Ok, chúng ta hãy cùng bắt đầu video. Và trên tay của mình đây là một thiết bị FNB58 của hãng Fnirc. Và các cái thông số đây, các bạn có thể tạm dừng màn hình để các bạn xem. Mình cũng không đọc lên nữa để cho nó đỡ mất thời gian của các bạn. Và cái hộp đóng rất đẹp, chúng ta sẽ xem bên trong. Đấy, chúng ta kéo nó ra nhá. Tem mác này. Và đây chính là cái sản phẩm chính của chúng ta đây. Các bạn nhìn thấy là đóng hộp rất đẹp đúng không ạ? Đây, các bạn nhìn thấy ra thông số nhá. Điện áp cấp vào cho cái thiết bị này hoạt động là từ 4 đến 28V. Và dòng nó có thể chịu tải max lên tới 7A. Và thiết bị này có khả năng kết nối với điện thoại thông qua Bluetooth. Đây là phía trên của nó này. Thì các bạn nhìn thấy này, một cái cổng micro USB. Chúng ta có thể cấp nguồn cho thiết bị bằng cổng này. Và đồng thời cũng là lấy dữ liệu từ cổng này luôn. Một cái joystick đấy, có thể chuyển này và nhấn này để nhận lệnh này. Và một cái nút back. Đầu này thì một cái cổng USB-A đầu ra. Và đầu này thì các bạn nhìn thấy là có hai cái cổng đầu vào, một cái cổng micro USB và một cổng Type-C. Đây là hai cổng đầu vào và một cái cổng Type-C đầu ra. Thì các bạn cắm thì các bạn lưu ý là chúng ta cắm đúng đầu vào và đầu ra. Ở đây nó sẽ có một cái công tắc. Cái công tắc này thì mục đích của nó là nó kích hoạt cái tính năng sạc nhanh PD. Nếu như mà chúng ta cắm vào mà chúng ta không có tải ấy, thì chúng ta cần phải bật on nó lên thì nó mới hiện lên màn hình. Còn nếu mà không bật on ấy, thì chúng ta bắt buộc phải cắm tải lên thì bắt đầu lúc đấy nó mới nhận cái tính năng sạc nhanh và nó mới cấp nguồn cho cái thiết bị này. Phía trên nó là một cái màn hình và đây là một cái màn hình màu. Ui giời, nó dán chặt thế nhỉ. Đây. Đấy, một cái lớp bảo vệ nhé. FNB58. Rồi bây giờ mình cùng các bạn sẽ xem các cái tính năng của thiết bị này. Thì để cấp nguồn cho cái thiết bị này thì các bạn có thể là cấp nguồn thông qua cái cổng USB-A này. Các bạn chỉ cắm vào theo cái chuẩn USB-A thông thường thôi. Giả sử mình lấy một cái cục pin sạc dự phòng này. Đấy, mình cấp nguồn này, cấp một cái là nó lên luôn. Thì các bạn nhìn thấy đây, đây là một cái giao diện màn hình. Thì các bạn thấy được rằng là gồm có điện áp đầu ra này. Đây là tín hiệu điện áp đầu ra nhé, là 5V này. Và dòng hiện tại là chưa có gì, và công suất này. Ở đây mình sẽ sử dụng một cái tải giá này. Chúng ta sẽ cắm vào đầu ra. Giả sử như là chúng ta đang sạc đúng không? Thì với cái giao diện này thì các bạn nhìn thấy được rằng là chúng ta sẽ biết được rằng là cái dòng sạc đầu ra nó đang là bao nhiêu ampere này. Và cái điện áp đầu ra nó đang là bao nhiêu. Đấy, ví dụ như các bạn cắm điện thoại vào thông qua cái cổng này là chúng ta vừa sạc điện thoại, đồng thời chúng ta cũng sẽ xem được rằng đó là cái điện áp, dòng điện cũng như là công suất mà nó đang sạc cho điện thoại là bao nhiêu. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục sang cái màn hình tiếp theo nhá. Đây, màn hình tiếp theo thì các bạn cũng thấy là cái thông số chính là gồm có điện áp này, dòng điện và công suất thì nó vẫn có này. Nhưng mà với màn hình tiếp theo thì nó sẽ có đầy đủ các cái tính năng nó chuyên sâu hơn. Đấy, đó là các bạn có thể nhìn thấy này, nó sẽ đo được cái mức năng lượng mà nó sạc ra ngoài. Đó, theo là Wh hoặc là Az này. Thì ở đây nó sẽ có 10 cái kênh để nó lưu lại dữ liệu. Đấy, hiện tại nó đang lưu dữ liệu ở kênh 1/10 này. Các bạn có thể nhấn cái nút joystick ở trên này, nhấn này. Đấy, thì nó hiện ra, chúng ta sẽ ấn ở Next Group là sang kênh số 2 nhé. Đây các bạn nhìn thấy này, cái số 2/10 này. Rồi, số 3/10 này, số 4/10. Đây các bạn thấy là số 4/10, đây mình bấm back thì nó quay ra này. Back này, quay ra này. Đấy, số 4/10 nó đang là reset về 00 và bắt đầu nó sẽ đo. Thì với cái tính năng này thì các bạn có thể là xả hết cái năng lượng trong cái cục pin này.
thì khi mà chúng ta sạc đầy cái cục pin này chẳng hạn, đúng không, và chúng ta sẽ dùng một cái tải giả, chúng ta xả hết cái năng lượng, và tới khi mà điện không còn để nó xuất ra nữa, và chúng ta sẽ nhìn vào đây là chúng ta sẽ biết được rằng là cái năng lượng của cục pin này từ khi sạc đầy tới khi mà xả ra thì nó là bao nhiêu watt giờ hay bao nhiêu a giờ. Đây các bạn nhìn thấy nhá, đây là nó còn nói rõ là đang dùng cái chuẩn nào nhá, chuẩn Samsung 2.0A. Và cái D cộng và D trừ, đây là cái điện áp mà cái tín hiệu, bởi vì các bạn hình dung là cái dây USB đúng không ạ? Đây này, cái cáp USB này, nếu như cáp USB 2.0 thông thường thì nó sẽ có 4 dây, còn có hai cái dây là dây nguồn cộng trừ, còn hai cái dây đó là dây tín hiệu là D cộng và D trừ. Thì đây, ở đây nó cũng sẽ cho chúng ta biết được rằng là cái D cộng và D trừ nó đang ở cái mức điện áp là bao nhiêu. Rồi, tiếp tục chúng ta sẽ xem sang một cái phần tiếp theo. Đấy, màn hình tiếp theo. Đây, thì cái màn hình này thì các bạn nhìn thấy nó giống như một cái oscilloscope, là nó sẽ hiển thị cái dạng sóng, tức là cái độ nhiễu đầu ra của cái điện áp này. Thì các bạn nhìn thấy đây là một cục pin sạc dự phòng, và các bạn nhìn thấy cái độ nhiễu đầu ra khi mà đang có tải nhé, có tải thì nó rơi vào khoảng 60 mấy miliohm đấy, gần gọi là 60 đến 70 miliohm. Thì các bạn cố gắng làm sao mà chọn những cái sản phẩm mà cái đầu ra, cái tải đầu ra ấy, nó cái độ nhiễu này càng thấp thì đồng nghĩa việc là cái dòng điện đầu ra nó càng bằng phẳng, nó càng sạch. Đây giả sử như mình cắm vào một cái cục sạc dự phòng này đây, đây là một cái cục sạc dự phòng cao cấp này. Chúng ta sẽ xem. Đấy, xem. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Cái cục sạc dự phòng cao cấp vẫn đang cắm tải nhá. Sạc dự phòng cao cấp thì cái nhiễu đầu ra nó cực thấp luôn, nó chỉ có mười mấy mV thôi, mà trong khi đấy một cái cục sạc mà trôi nổi trên thị trường kiểu như này thì nó lên tới 60 mấy 70 mấy mV đấy. Đấy, thì các bạn thấy được cái giá trị của cục sạc cao cấp nó như nào. Thì với cái tính năng này là các bạn cũng đã biết được là chất lượng dòng điện đầu ra là cái cục sạc này là tốt hay là xấu, đúng không ạ? Từ cái màn hình này các bạn nhấn giữ cái nút OK ở phía trên này, nhấn giữ này, thì nó sẽ chuyển sang cái màn hình khác. Thì ở cái màn hình này thì các bạn thấy là nó có tín hiệu dạng sóng của hai cái đại lượng, đó là điện áp và dòng điện. Thì điện áp là màu vàng, còn cái dòng điện nó là màu xanh lá này. Các bạn nhấn một lần thì nó sẽ tạm dừng lại, thì các bạn nhìn thấy được rằng là cái điện áp và dòng điện, cái độ nhiễu của nó như thế nào. Đấy, nhấn một lần nữa thì tiếp tục này. Rồi, cái này thì nó là thuộc về phân tích chuyên sâu. Các bạn nào mà chuyên sâu thì các bạn có thể xem về cái màn hình này. Chúng ta sẽ nhấn giữ OK một lần nữa. Thì với nhấn giữ OK một lần nữa thì nó sẽ ghi ra cho chúng ta cái thông số của cái tín hiệu D cộng và D trừ, tức là cái dây tín hiệu đấy. Trong cái cáp USB này nó sẽ có cái dây cáp tín hiệu, nó gồm hai dây D cộng và D trừ để nó kích hoạt cái tính năng sạc nhanh hay không ấy. Thì ở đây nó sẽ ghi cho chúng ta cái thông số này. Rồi, chúng ta sẽ sang một cái màn hình tiếp theo. Đây là cái giao diện tiếp theo, thì ở đây nó sẽ có mấy cái mình sẽ chia sẻ trước cho bạn về cái static này. OK, nhấn này. Thì với cái static này thì các bạn sẽ vào cái list này, vào cái mục này. Thì ở đây cái mục này nó sẽ gồm có 10 kênh, như lúc đầu ấy mình nói cho các bạn là nó sẽ có 10 kênh để chúng ta ghi lưu trữ cái thông số dữ liệu, đúng không? Có 10 kênh. Đấy, như vừa rồi mình đã chuyển sang ghi kênh số 4 này. Đây, ví dụ như kênh số 4 mà hiện tại nó đang lưu đâu nhỉ? À đây, bây giờ nó lại chuyển sang kênh số 1, nó đang lưu kênh số 1 nhé. Đấy các bạn nhìn thấy nhá. Đấy các bạn thấy là kênh số 1 nó đang có cái nhảy số, đúng không? Bởi vì mình vẫn đang cắm tải. Thì cái kênh số 1 nó đang lưu đây, và cái thời gian mà nó ghi từ kênh số 1 từ cái lúc ghi đến hiện tại bây giờ nó khoảng hơn 10 tiếng rồi. Thì cái thông số này cho chúng ta biết được rằng là chúng ta xả một cái thiết bị nào đó và trong thời gian bao lâu và đang xả kênh nào. Đó, và các bạn có thể reset nhé. Các bạn nhấn cái OK này. Đấy, chúng ta nhấn nút clear là nó sẽ reset về không. Đó, thì đây là những cái kênh mà chúng ta có thể lưu. Ví dụ lúc nãy là mình có lưu ở kênh số 3 này, hoặc là kênh số 4 lưu được một chút này. Đó. Rồi, chúng ta next nó ra này. Battery cap này. Đây là một cái tính năng để cho các bạn có thể là tính toán cái dung lượng của một cục pin. Ví dụ nhá, cục pin này, cái dung lượng mà hãng đang ghi là 25.000 mAh. Thì chúng ta có thể là bằng cách đó là xả hết năng lượng, tức là chúng ta sạc đầy cái cục pin này. Sau đó chúng ta sẽ dùng một cái tải giả thông qua cái bộ FNB58 này, chúng ta xả hết nó đi. Và chúng ta lưu ý là chúng ta sẽ chúng ta ghi lại đây, ghi lại ở một kênh nào đó. Ví dụ mình ghi lại ở một kênh số 4 này chẳng hạn. Đấy, chúng ta nhấn cái nút recode, chúng ta bắt đầu ghi. Đấy, thì hiện tại là bây giờ nó đang xả này. Và sau khi mà nó xả hết rồi thì cái kênh số 4 này nó sẽ được lưu lại cái giá trị cuối cùng.
và cái thời gian này. Rồi chúng ta sẽ bách ra này. Thì cái battery này nó sẽ làm sao? Chúng ta bấm vào. Đây, các bạn nhìn thấy chưa? Nó có cái mục đó là tính toán. Đấy, nó tự động nó sẽ tính toán cho chúng ta nhá. Đây, chúng ta có thể chọn là cái điện áp của cell pin. Các bạn hình dung là trong một cục pin sạc dự phòng nó có một cái cell pin, và cell pin thì thông thường điện áp trung bình của nó khoảng 3,7V. Đấy, mình tính trung bình bởi vì khi sạc đầy nó có thể lên tới 4,2V, thì trung bình là 3,7V. Và cái mục ở phía dưới như này là 90%, đây là cái gọi là cái hiệu suất của nó. Bởi vì các bạn hình dung nhá, ở trong đây nó sẽ có một cái cell pin, và cái pin đấy thì trung bình 3,7V, nhưng mà để xuất điện áp ra ngoài nó là 5V hoặc 9V hoặc 12V, thì nó thông qua một cái mạch chuyển đổi như này, và thông qua chuyển đổi thì dẫn đến làm sao? Nó sẽ bị hao hụt, đúng không ạ? Thì dẫn đến là nó cái công suất mà nó cung cấp ra ấy, thì nó sẽ thấp hơn so với công suất thực của cái cục pin bên trong này. Thì cái 90% này chính là cái hiệu suất. Thì khi mà với một cục pin mới thông thường người ta sẽ lấy cái hiệu suất nó rơi vào khoảng tầm 90%. Như vậy khi mà các bạn mua cái cục pin sạc mới về, các bạn sẽ cứ để mặc định như này đi, 3,7V và 90%. Sau đó là các bạn sẽ dùng cái thao tác đó là xả. Đấy. Và giả sử như mình sẽ xả, mình lưu lại như lúc nãy mình lưu lại kênh số 4 không? Chúng ta sẽ chuyển sang kênh số 4. Đấy, kênh số 4. Thì các bạn thấy là kênh số 4 nó đang xả nhé, và nó đang tính toán cho chúng ta biết được rằng là cái cell pin này là bao nhiêu Ah hay là bao nhiêu mAh. Đó, ví dụ như là bây giờ mình chuyển về kênh số 3 thì bởi kênh số 3 nó có cái dung lượng đã xả nó lớn rồi. Thì các bạn nhìn thấy nhá, kênh số 3 trước đấy là mình dùng một cục pin khác, thì các bạn nhìn thấy bây giờ là nó đã tính toán cho chúng ta là 7,9 Ah, tương đương với 7.963 mAh. Thì với cái tính năng này sẽ giúp cho chúng ta biết được rằng là cái dung lượng thực của cục pin này xem nó có đúng như là cái nhà sản xuất công bố không. Ví dụ có 25.000 mAh, nó có đúng thế hay không. Rồi ví dụ như là cái cục pin này nhé, đây này, cục pin này. Cục pin này là cái cục pin mà là trôi nổi trên thị trường nhỉ. Nó ghi là 100.000 mAh, thì thực tế mình đo test rồi không thể đến được, nó chỉ bằng khoảng 1/5 thôi. Đấy, thì chúng ta biết được rằng cục pin này là cục pin vớ vẩn. Còn đây, cục pin chất lượng nó phải như thế này này. Đấy. Rồi, thì đấy là cái tính năng này. Cái này nó còn có cái tính năng đó là lật màn hình nhé. Đây, chúng ta xoay này. Đấy, nó tự lật nhé. Đấy, xoay lại này. Đấy, nó sẽ tự lật màn hình cho chúng ta. Rất hay. Rồi chúng ta tiếp tục đến một cái ứng dụng đó là cái toolbox này, xem nó có gì này. Ở đây, trong đây các bạn có thể nhìn thấy, ở đây nó sẽ có cái tính năng là đo cái nội trở của cáp. Có nghĩa là khi các bạn mua một cái sợi cáp này, có những cáp rất đắt tiền, nó vài trăm ngàn đấy, nhưng mà chúng ta không biết là nội trở ở đâu, thì chúng ta sẽ đo bằng cái thiết bị này. Đây, chúng ta nhận OK này. Thì để đo thì đầu tiên là các bạn sẽ cần có một cái tải giả với cái dòng xả nó khoảng từ 1A trở xuống nhé. Đấy, thì sau đó là chúng ta sẽ cắm cái thiết bị FNB58 này vào một cái cục pin sạc, tức là một cái nguồn nào đấy, và cắm cái tải giả đây vào. Sau đó là chúng ta sẽ nhấn OK. Đây, mình nhấn OK để cho nó lưu lại cái dữ liệu đầu tiên này. Nhấn OK này, OK nhá. Đấy, thì hiện tại nó đang là 00 miliohm. Thì đây là cái dữ liệu đầu tiên nó lưu lại này. Sau đó các bạn sẽ rút cái thiết bị này ra. Rút thiết bị này ra. Chúng ta vẫn cứ cắm tải như này. Và bây giờ chúng ta sẽ cắm cáp vào. Nếu như mà cáp của các bạn mà nó có cái đầu Type C thì chúng ta cắm vào đầu Type C. Còn cáp micro thì cắm vào micro, cắm vào cổng in nhá. Còn cái cổng còn lại thì chúng ta sẽ vẫn cắm vào cái nguồn lúc nãy. Đấy, chúng ta cắm vào nguồn lúc nãy. Và bây giờ chúng ta sẽ xem. Chúng ta sẽ tiếp tục vào cái mục ứng dụng đó là Toolbox. Chúng ta tiếp tục vào cái đo nội trở cáp. Rồi, thì bây giờ các bạn nhìn thấy này, nó đã cho chúng ta cái nội trở của cái dây cáp này nó rơi vào khoảng 157 miliohm. Ngoài ra trong cái mục Toolbox này nó cũng khá nhiều các cái ứng dụng hay này. Ví dụ như là giám sát cái việc mà sạc nhanh PD này, hoặc là chuyển từ sạc nhanh Quick Charge 2 sang PD này. Rồi nó phát hiện cái dây cáp nó có cái chip eMarker ở trong không. Đối với những cái dây cáp mà nó có cái chip eMarker bên trong ấy, thì nó sẽ cho chúng ta có cái khả năng sạc nhanh cũng như là truyền dữ liệu tốc độ cao được. Mình đang dùng cái cáp Autosense, chúng ta sẽ xem là cái cáp này nó có chip eMarker hay không. Chúng ta nhấn OK. Đấy, các bạn nhìn thấy nhá, nó đã tìm ra là cái cáp này là có chip eMarker ở bên trong cáp. Rồi các cái tính năng khác thì các bạn có thể xem thêm nhé, bởi vì những tính năng này là những tính năng nâng cao mà mình thực sự là cũng rất ít khi dùng những cái tính năng này. Rồi chúng ta sẽ thoát ra và chúng ta sẽ xem vào cái mục setting này xem nó có những cái gì. Setting này thì nó chỉ là cài đặt thôi. Thì cái này các bạn có thể xem theo hướng dẫn để đỡ mất thời gian của các bạn. Một cái tính năng rất quan trọng và mình rất hay sử dụng đó là cái tính năng Fast Charge này. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn chính về cái tính năng này. Thì đây các bạn thấy ở đây trên tay mình có một cái cục sạc dự phòng với cái công suất hãng ghi là 30W nhé.
30W và ở đây nó sẽ có hai cái cổng tay A và cổng tay C. Thì bây giờ mình sẽ test trước với cổng tay C này xem nó có những cái chuẩn sạc nhanh nào. Đồng thời xem là cái công suất cái cổng USB-A này nó sẽ là bao nhiêu, thì chúng ta sẽ bấm vào cái mục phát tràn này và chúng ta sẽ ready này. Đấy, thì ở đây mình sẽ bấm luôn vào cái mục là auto nhá, auto để nó tự động nó tìm luôn, bởi vì mình rất hay dùng mục này. Và các bạn mà mua cái thiết bị FNB58 này về thì rất hay dùng cái mục này. Đây thì các bạn nhìn thấy nhá, với cái cổng USB-A của cục sạc này thì các bạn có thể thấy là nó hỗ trợ một số các cái chuẩn sạc nhanh, ví dụ chuẩn sạc nhanh của Apple này, Samsung, Huawei này, Quick Charge 2, Quick Charge 3 này. Đấy, còn cái chuẩn sạc nhanh PD này hoặc là chuẩn nhanh Vox của Oppo là nó không hỗ trợ. Thì như vậy là chúng ta sẽ biết được rằng là cục pin này nó cổng USB-A là không hỗ trợ cái chuẩn sạc nhanh PD. Đấy, và nó cũng không cho ra cái công suất là bao nhiêu watt cả, bởi vì thông thường ấy, cái công suất mà nó được hỗ trợ lớn nhất thì nó sẽ thông qua cổng tay C. Ở đây mình sẽ sử dụng một cái dây cáp sạc. Đấy, mình sử dụng một cái dây cáp sạc tay C, mình sẽ cắm vào cái cổng tay C của cục sạc này, chúng ta sẽ xem. Bây giờ chúng ta sẽ xem cái cổng tai C xem nó có hỗ trợ cái chuẩn sạc nhanh nào. Đây nhá, hiện tại mình đang kiểm tra cái thiết bị này. Ok này. Rồi, các bạn chờ một lúc để nó đang dò tìm. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Với cổng sạc tai C nó đã hỗ trợ chuẩn sạc nhanh PD, đó là PD 3.0 và công suất lên tới 33W. Đấy thì các bạn nhìn thấy chưa? Hãng ghi là 30W thì thiết bị đã test ra 33W, như vậy là rõ ràng là cục pin này là cục pin xịn chính hãng, nên là công suất thực luôn nhá. Công suất thực. Và đối với dung lượng thì chúng ta đo bằng cái tính năng mà lúc trước mình đã chia sẻ rồi, thì mình cũng đã đo rồi. Dung lượng nó cũng tương đối chuẩn so với hãng công bố rồi. Và đây các bạn nhìn thấy nó hỗ trợ rất nhiều các chuẩn sạc nhanh này, trong đó chỉ có mỗi cái chuẩn sạc của Vox, tức là chuẩn sạc của hãng Oppo. Thì thông thường cái chuẩn sạc Vox của Oppo ấy, thì rất ít cục pin sạc hỗ trợ. Như vậy là các bạn thấy không? Với một thiết bị này các bạn có thể xác định được rằng pin của chúng ta, công suất sạc của nó là bao nhiêu, rồi hỗ trợ các cái chuẩn sạc nhanh nào. Đồng thời để là chúng ta cũng có thể tính toán được cái dung lượng pin của nó là bao nhiêu. Ok, như vậy là mình đã thử xong với cục pin này. Bây giờ mình sẽ thử với cái cục pin này đây. Cục pin này ông ấy ghi nó là 10.000 mAh này, 10.000 mAh mà công suất nó cũng không ghi là bao nhiêu cả. Thôi rồi, bây giờ chúng ta sẽ test luôn với cổng sạc tai C đi, xem là nó có những cái chuẩn sạc nào. Đấy, chúng ta sẽ xem ông này ông có hỗ trợ được những cái chuẩn sạc nhanh nào nào. Ồ, tai C không xuất ra luôn. Tai C không ra rồi. Thôi rồi, không ra nhá. Thế thì mình cắm vào cái cổng USB-A đi. Đấy, để chúng ta cũng test luôn này. Ok này. Thì chúng ta sẽ xem cái ông hàng sạc dự phòng trôi nổi này cầm nhẹ hều này. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? PD không hỗ trợ, Apple không hỗ trợ, Samsung không hỗ trợ, Huawei không hỗ trợ này, Quick Charge 2 này không hỗ trợ, Quick Charge 3 cũng không hỗ trợ luôn. Nên như vậy là nó chỉ là một cái sạc thông thường thôi các bạn ạ, 5V 1,5A thôi. Đấy. Sạc này là cái sạc vớ vẩn giá rẻ nhá. Đấy, và cái dung lượng này không được nhá, nó chỉ được khoảng 1/5 đến 1/8 cái dung lượng ghi trên này thôi. Dung lượng vớ vẩn mà. Đấy thì các bạn thấy không? Với thiết bị này các bạn sẽ biết được rằng cục sạc này là cục sạc đểu này, còn cục sạc này là cục sạc xịn này, theo đúng như công bố của sẵn hãng này. Rồi bây giờ mình sẽ test thêm một số cái củ sạc đi. Đây, chơi củ sạc này 100W đi, xem là một cổ này xem là có đúng 100W không nhá. Rồi, mình sẽ sử dụng một cái cáp này, một cái cáp này là cáp cũng tai C. Thông thường các cái công suất lớn nhất của củ sạc thì nó sẽ hỗ trợ qua cái cổng tai C các bạn nhé. Còn cái cổng USB-A này nó sẽ không thể hỗ trợ đâu, công suất lớn nhất đâu. Đây mình sẽ cắm vào. Bởi vì sao? Bởi vì cái chuẩn sạc nhanh PD là cái chuẩn hiện tại mình được biết thì là cái chuẩn PD là cái chuẩn mà nó cái hỗ trợ cái công suất là to nhất, lớn nhất. Mà cái chuẩn PD nó chỉ được kích hoạt qua cái cổng tai C thôi. Do đó là chúng ta cần phải cắm cổng tai C. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, cái củ sạc này 100W này nó hỗ trợ rất nhiều các cái chuẩn sạc nhanh này. Và công suất đây 105W, đúng như hãng công bố luôn nhá. Cái này nó còn cả cái công nghệ gain này. Công nghệ gain sẽ giúp cho cái củ sạc có công suất cực lớn nhưng mà cực kỳ nhỏ gọn. Đấy thì bây giờ chúng ta đã xác định được rằng cục sạc này là cục sạc chuẩn rồi, hãng công bố như nào thì đúng như thế nhá, và hỗ trợ rất nhiều các cái chuẩn sạc nhanh. Và với cái thiết bị này các bạn nhìn thấy này, nó hỗ trợ các cái chuẩn sạc này thì các bạn cứ xem cái điện thoại của mình là hỗ trợ các chuẩn sạc nhanh nào thì chúng ta
mua thôi. Ví dụ mình hay dùng Samsung với iPhone thì mình thấy là củ sạc này hỗ trợ được hết tất cả các chuẩn sạc nhanh của Samsung và iPhone thì mình mua. Còn nếu như bạn nào mà dùng điện thoại Oppo ấy thì chúng ta không nên mua cái củ sạc này nhá. Rồi, bây giờ mình sẽ test về cái pin sạc dự phòng 10.000 mAh này. Bởi vì mình từ nãy giờ thì chúng ta chưa thấy cái thiết bị nào hỗ trợ cái sạc nhanh của Oppo đúng không? Bây giờ mình sẽ xem cái cục pin sạc dự phòng này nó có hỗ trợ của Oppo hay không. Rồi, con này công suất 22W. Đấy, 22W thì để xem. Cái này nó lại nằm ở đây cơ, cái thông số nó lại nằm ở đây cơ, nó lại hơi quấy oăm tí. Nhưng mà 22W là ok rồi. Bởi vì mình thấy là cái cục sạc nhỏ nhỏ 10.000 mAh này 22W là ok. À đây các bạn nhìn thấy chưa? Đây, con này nhỏ xíu như này này, pin sạc dự phòng nhỏ xíu như này nhá. 10.000 mAh và trợ cả sạc của Oppo đây. Thì do đó nếu mà các bạn nào mà dùng Oppo thì các bạn có thể mua cái cục pin này. Đấy. Và với thiết bị này thì các bạn cứ nhìn vào đây thôi, test như này là các bạn biết rồi, công suất bao nhiêu, hỗ trợ các chuẩn sạc nào rồi là các bạn sẽ mua thôi, đúng không ạ? Đây, với thiết bị này thì cũng sẽ giúp cho các bạn chọn lựa những cái củ sạc mà nó có chất lượng dòng sạc ra là sạch nhất. Đây, ví dụ giả sử như mình sẽ test với cái củ sạc xịn này nhá, 100W này, đây là củ sạc xịn. Thì các bạn sẽ xem cái dòng đầu ra của nó này, cái độ nhiễu đầu ra của nó cực kỳ thấp luôn. Mình đang cắm tải nhá, độ nhiễu đầu ra nó rơi vào khoảng 20 mấy mV thôi. Thì ở đây trên tay mình cũng có một cái củ sạc lởm như này. Ở đây chúng ta không xét về công suất, chúng ta chỉ cần xét về cái độ sạch điện đầu ra. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem cái cục sạc thông thường này, xem là nó có cái độ nhiễu như thế nào. Đây, các bạn thấy nhá, đây mình đang cắm vào cái củ sạc thông thường này. Đây, dây cáp về đang cắm vào củ sạc thông thường đây. Đấy, các bạn nhìn thấy này. Các bạn nhìn thấy chưa, nó nhiễu như thế này cơ mà. Cái kia cái củ sạc xịn này nó độ nhiễu nó khoảng 20 mấy đúng nhỉ? Đấy, nó nhiễu rất thấp. Như các bạn nhìn thấy đây. Ui giời, 400 bao nhiêu mV các bạn nhìn thấy không? Mà các bạn mà sử dụng những cái củ sạc này mà sạc cho điện thoại nhá, có ngày là hỏng điện thoại và có khi là nó hở điện, nó kiểu nó chập cháy xong nó hở điện là chết người đấy nhá. Nên là bỏ ngay những cái củ sạc loại lởm này đi. Chịu khó mua những cái củ sạc xịn sò một tí này. Đây này, sạc xịn sò đây này. Đấy, nó đắt một tí thôi nhưng mà nó đảm bảo cho cái thiết bị của mình nó ổn định cũng như là tính mạng của mình. Rồi có một cái tính năng nữa cũng khá hay mà hãng không nêu ra thì mình cũng để ý thấy, mình cũng chia sẻ luôn cho các bạn. Đó là các bạn có thể xác định được cái nội trở của dây cáp sạc thì chúng ta đã xác định thông qua được cái này rồi. Thế nhưng mà về cái công suất mà truyền tải của cái cáp này nó như thế nào thì cái thiết bị này cũng sẽ giúp cho chúng ta xác định được cái cáp nào truyền tải công suất lớn hơn. Đây, giả sử mình đang có hai cái cáp sạc Type-C đây nhá, hai cáp, đây là cáp sạc Type-C, hai đầu Type-C và đây cũng là hai cáp sạc hai đầu Type-C. Thì mình lưu ý các bạn là để cho công suất lớn nhất thì chỉ hỗ trợ thông qua cái chuẩn Type-C thôi, còn cái chuẩn USB-A này là công suất không thể mắc được. Nên là chúng ta sẽ cần phải dùng cái chuẩn Type-C và bây giờ các thiết bị đều sẽ chuyển sang cái chuẩn Type-C hết rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau so sánh hai cái dây cáp này với cái dây cáp nào sẽ truyền tải được cái mức năng lượng lớn hơn. Bây giờ mình sẽ test với cái dây cáp này trước. Đây là cái dây cáp không bọc vải nhé. Còn cái dây cáp này là cái dây cáp bọc vải. Các bạn nhìn thấy nó to hơn một chút này. Và bây giờ mình cũng sẽ sử dụng một cái cục sạc 100W này. Bởi đây là cái cục sạc công suất lớn mà. Chúng ta sẽ sử dụng cái cục sạc này để chúng ta sẽ thử nghiệm. Mình bật lên này và mình cũng sẽ cắm này. Cắm nó vào nhá. Đấy, cắm vào. Ok. Chúng ta sẽ xem. Ở đây chúng ta sẽ chuyển sang cái tính năng đó là phát chan và chúng ta sẽ đây, chúng ta sẽ auto detect đi. Đấy, tự động tìm. Và các bạn sẽ chờ một lúc. Thì các bạn nhìn thấy đây, cái cáp này này, khi các bạn vào cái tính năng mà tự động dò tìm các cái chuẩn sạc nhanh ấy thì nó sẽ cho ra cái công suất. Thì các bạn nhìn thấy nhá, với cái cáp này nó chỉ cho ra cái công suất là 63W thôi, có nghĩa là cái cáp này nó chỉ tải được ở cái mức công suất max là 63W, mặc dù cái củ sạc này là 100W. Rồi thì đấy chưa, các bạn thấy chưa, đây là một cái tính năng có thể giúp cho chúng ta biết được là cái dây cáp của chúng ta là tốt hay là không tốt. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ rút nó ra, bỏ nó sang một bên và mình sẽ sử dụng cái dây cáp xịn sò đây, cái dây cáp xịn sò này. Cái dây cáp này là của hãng Orsen nhé, mình cũng mới mua. Ở đây mình sẽ cắm vào và chúng ta cũng sẽ dùng cái thiết bị này chúng ta test. Ok đi. Rồi các bạn sẽ chờ một lúc. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, với chiếc cáp xịn sò như thế này thì công suất của nó lên tới 105W. Và đúng như cái công suất cục sạc này
Đấy, các bạn thấy công suất cục sạc này. Như vậy là khi mà các bạn sử dụng một cái cục sạc công suất 100W mà để sạc cho các thiết bị của các bạn, thì điện thoại thì hiện tại bây giờ mình chưa thấy có cái điện thoại nào mà công suất sạc lên tới khoảng 100W cả, nó chỉ tầm 45W thôi. Thế nhưng mà ví dụ máy tính thì sẽ cần phải có những cái cục sạc mà 100W thì mới sạc được cho máy tính. Nhưng để cục sạc đã 100W rồi mà lại sử dụng những cái cây dây lởm lởm như thế này chẳng hạn, cái dây này nó chỉ có 65W thôi, thì làm sao mà nó phát huy tối đa được cái công suất của cục sạc này, đúng không? Do đó cái thiết bị này sẽ giúp cho chúng ta biết được rằng cái dây nào có thể đáp ứng được cái củ sạc công suất lớn này. Ngoài ra còn khá nhiều các cái tính năng khác này. Ví dụ như là chúng ta có thể kích hoạt cái tính năng sạc nhanh này. Chúng ta thử bấm vào xem nào. Đấy, các bạn thấy không? Chúng ta có thể là tự động kích hoạt, tức là cái điện áp đầu ra của cái củ sạc này đang là 5V, chúng ta có thể kích hoạt nó lên bao nhiêu V đấy. Đấy, ví dụ như là lên 9V này. Đấy, các bạn nhìn thấy không? Thì cái đầu ra này nó sẽ lên 9V nhá. Và khi mà các bạn sử dụng cái tính năng này, tuyệt đối các bạn không cắm điện thoại hay bất kỳ một cái thiết bị nào vào cái cổng này nhé. Bởi vì cái cổng này là đang kích hoạt một cách cưỡng bức. Ví dụ như điện thoại của các bạn có tính năng sạc nhanh thì không sao, nhưng mà có những điện thoại mà nó không có tính năng sạc nhanh, nó chỉ sạc được 5V thôi, mà các bạn kích nó ra điện áp 9V hoặc 12V, 15V là nó cháy luôn đấy nhá. Đây này. Ở đây mình sẽ thử một cái, đây sử dụng cái này đi, xem mình đo xem là nó có ra đúng là 9V ở ngoài không. Đây các bạn nhìn thấy chưa? Đấy, đầu ra là 9V này. Bây giờ mình sẽ quay về 5V này. Đấy, 5V thì nó lại về 5V, đúng chưa? Đấy, đây là cái tính năng mà kích hoạt cưỡng bức để chúng ta cũng có thể biết được rằng củ sạc của chúng ta nó có những cái sạc nhanh ở cái mức điện áp đầu ra là bao nhiêu. Đấy, 9V này, 12V này, lên 12V nhá. 15V này. Ok, 20V này. Đấy. Rồi sang mục 6 là mục 6 thì nó từ 3,3 đến 21V thì nó lại về mặc định là 5V. Ok, thấy chưa? Các bạn thấy không? Nói chung là nó cũng khá hay. Ở trong mục phát tra này cũng khá nhiều các cái tính năng hay, thì các bạn có thể tìm hiểu thêm nhé. Và những cái tính năng này thực tế là mình cũng rất ít khi dùng. Chủ yếu là mình dùng cái auto detect này thôi. Đây, sau một hồi hì hục thì cũng tháo ra rồi. Thì các bạn lưu ý là chúng ta sẽ tháo 4 con ốc này và tháo một cái nắp ở đáy này ra thì chúng ta mới rút được ra nhé. Rồi bây giờ mình sẽ tháo cái mạch này ra khỏi cái khung nhựa này nhá. Thì đây có một con ốc này. Xem ở dưới này có ốc không? Đây cũng có ốc này. Có một con ốc. Ok. Đây, mình đã tháo tung ra cho các bạn này nhá. Thì ở phía dưới là một cái bát mạch Bluetooth. Bluetooth thì nó sẽ tích hợp ở phía dưới đây. Còn đây, phía trên này thì không có gì rồi. Phía trên này thì không có cái linh kiện gì, mà có cái cáp màn hình nó dính vào đây thôi. Thì các bạn thấy ở đây nó sẽ dùng một cái con chính, đó là con ARM AT32F403A. Đấy, con này là con ARM được lập trình. Và cái chương trình của nó sẽ được lưu trữ trong cái con Winboard này. Còn ở đây là con này, con gì đây nhỉ? RS228 này. Và ở đây là con này là con gì? Những cái con này thì các bạn tra datasheet giúp mình nhé. Mình cũng chưa có thời gian tra, thì mình cứ cho các bạn cái thông số của nó đây. Đây, con này là con TPA626 này. Và các bạn thấy ở đây nó sẽ có hai cái con tải giả này. Thì cái mục đích hai con tải giả này chính là hai cái để nó đo cái công suất của cái thiết bị. Các bạn thấy là khi mà cái thiết bị này nó đo, đúng không? Nó sẽ cho ra được cái công suất thì nó sẽ thông qua hai cái con tải giả này nhá. Còn đây nó là cái loa này, cái loa còi này. Đây có một con nhỏ xíu này, con 2HZ à? Đấy, 2HZ. Đấy, thì mình cũng đã mở cho các bạn xem đầy đủ chi tiết ở bên trong của cái thiết bị FNB58 rồi. Thì bây giờ mình cũng vừa mới chia sẻ cho các bạn tương đối chi tiết về cái thiết bị FNB58 này rồi. Thì các bạn thấy được nó quá nhiều các cái tính năng hay ho và cực kỳ hữu ích, đúng không ạ? Đối với các anh em kỹ thuật thì đây là một cái thiết bị không thể thiếu được. Nếu các bạn nào có nhu cầu mua, các bạn có thể đặt mua theo cái link mình để trong cái phần mô tả video hoặc ở phần bình luận video. Ok, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.